Chào quý vị hữu duyên đang lắng nghe trên kênh Lời Phật Dạy. Trong dòng chảy hối hả của cuộc đời, ai trong chúng ta khi đã bước sang cái dốc bên kia của số phận cũng đều đau đáu một nỗi niềm chung. Đó là làm sao để con cháu mình được bình an, làm sao để gia đình mình luôn hưng vượng và tránh được những sóng gió tai ương. Có người chọn để lại cho con cái nhà cao cửa rộng, có người tích góp vàng bạc, đất đai. Thế nhưng, cổ nhân có câu, thà để cho con một túi đất, còn hơn để cho con một bồ vàng. Vàng bạc dù nhiều đến đâu, nếu không biết giữ, thì cũng có ngày cạn kiệt. Chỉ có phước đức, đặc biệt là loại đức hạnh được tích lũy âm thầm, hay còn gọi là âm đức, mới là thứ báu vật bảo hộ con cháu đời đời. Quý vị có bao giờ tự hỏi, tại sao có những gia đình dù gặp cảnh ngộ khó khăn, nhưng con cháu vẫn luôn gặp được quý nhân phù trợ, hóa giải được hiểm nguy một cách thần kỳ? Lại có những gia đình giàu sang tột đỉnh, nhưng hậu duệ lại suy vi, gặp hết vận hạn này đến tai ương khác. Tất cả đều nằm ở hai chữ phước báu. Hôm nay, Lời Phật Dạy xin chia sẻ đến quý vị 7 cách tích đức âm thầm. Đây là những hành động nhỏ bé, giản đơn mà quý vị có thể thực hiện ngay tại nhà, ngay trong chính gia đình mình. Nhưng sức mạnh của nó lại vô cùng to lớn, giúp xoay chuyển vận mệnh, mang lại sự hưng thịnh lâu dài cho cả dòng tộc. Kính mời quý vị cùng lắng tâm nghe, để thấy rằng việc tạo ra phước báu không hề xa vời, mà nó nằm ngay trong tầm tay của mỗi người chúng ta. Trong giáo lý nhà Phật, việc làm thiện tích đức được chia làm hai loại rõ rệt, đó là dương đức và âm đức. Để vun bồi gốc rễ phước báu một cách bền vững cho con cháu, quý vị cần hiểu thật rõ sự khác biệt sâu sắc giữa hai khái niệm này. Dương đức là gì? Dương đức là những việc thiện chúng ta làm mà mọi người đều nhìn thấy, đều biết đến và ca tụng. Chẳng hạn như quý vị đóng góp một số tiền lớn để xây chùa, đúc chuông và được khắc tên trên bảng vàng công đức. Hay đơn giản là khi quý vị giúp đỡ người nghèo, rồi chia sẻ điều đó lên mạng xã hội để nhận được những lời khen ngợi, sự nể trọng từ người xung quanh. Khi đó, việc thiện của quý vị đã nhận được phần thưởng ngay lập tức bằng danh tiếng và sự ngưỡng mộ của người đời. Trong quy luật nhân quả, đây được gọi là phước báu hiện đời. Dương đức giống như những đóa hoa rực rỡ nở trên cành, ai cũng thấy và trầm trồ. Nhưng hoa thì nhanh tàn, phước báu đó cũng sẽ mau chóng hao mòn theo sự hưởng thụ danh tiếng của chúng ta. Còn âm đức thì hoàn toàn trái ngược. Âm đức là những việc thiện được thực hiện một cách lặng lẽ, kín đáo, không cần ai biết, chẳng cần ai hay. Đó là khi quý vị âm thầm giúp đỡ một người hàng xóm đang lúc túng quẫn, mà không để họ biết mình là người giúp. Đó là khi quý vị nhặt từng chiếc đinh, từng mảnh sành trên đường, để người đi sau không gặp tai nạn, mà chẳng bao giờ kể công với bất kỳ ai. Hay chính là những lúc quý vị nhẫn nhịn sự bạc bẽo, cay nghiệt của người đời, để giữ gìn sự thanh tịnh trong tâm, mà chỉ có trời xanh và Phật Thánh chứng giám. Lời Phật dạy luôn nhắc nhở chúng ta rằng, làm thiện mà để người ta biết thì gọi là dương thiện, làm thiện mà không ai hay thì gọi là âm đức. Âm đức giống như bộ rễ của một cái cây lớn, nó nằm sâu dưới lòng đất, âm thầm hút chất dinh dưỡng để nuôi cây đại thụ gia đình luôn xanh tốt đời đời. Bởi vì không ai biết đến, nên phước báu ấy không bị tán ra ngoài qua những lời khen hay sự nể trọng. Nó cứ âm thầm tích lũy qua từng năm tháng, trở thành một nguồn năng lượng bảo hộ mạnh mẽ cho chính quý vị và gia đạo. Khi gặp đại nạn, chính nguồn âm đức này sẽ xuất hiện dưới dạng quý nhân phù trợ, hoặc một sự chuyển hóa kỳ diệu để giúp quý vị hóa nguy thành an. Quý vị khán giả của Lời Phật Dạy thân mến, chúng ta cần hiểu rằng dương đức có thể mang lại sự giàu sang, hiển vinh trong một đời, nhưng chỉ có âm đức
mới có đủ sức mạnh để bảo hộ con cháu hiển đạt qua nhiều đời. Người tích được âm đức sâu dày, dù bản thân họ không mong cầu, thì con cháu sinh ra cũng tự nhiên có tướng mạo đoan trang, tâm tính hiền hậu và luôn gặp được những duyên lành trong cuộc sống. Đây chính là thứ của cải liêm khiết và quý giá nhất mà các bậc cha mẹ có thể dành lại cho hậu duệ của mình, thay vì chỉ là những khối tài sản vật chất vốn dĩ rất dễ bị tiêu tán bởi thói đời. Tiếp theo mạch triết lý về âm đức, lời Phật dạy xin chia sẻ đến quý vị hai phương cách đầu tiên, cũng là hai phương cách quan trọng nhất để tạo lập phước báu âm thầm ngay tại gia. Cách thứ nhất, đó chính là tu khẩu đức. Cổ nhân có câu, bệnh từ miệng vào, họa từ miệng ra. Trong các loại nghiệp mà con người thường mắc phải, nghiệp từ lời nói là dễ phạm nhất, nhưng cũng có sức tàn phá khủng khiếp nhất đối với phước báu của gia đình. Nhiều người cả đời làm lụng vất vả, siêng năng đi chùa, bố thí khắp nơi, nhưng chỉ vì cái miệng hay nói lời cay nghiệt hay phán xét, chê bai người khác mà phước báu cứ theo đó mà tan biến hết. Phật dạy rằng một lời nói thiện lành có thể sưởi ấm cả 3 mùa đông, nhưng một lời nói ác ý có thể làm tổn thương người khác đến thấu xương tủy. Tu khẩu đức âm thầm chính là việc quý vị chọn cách giữ im lặng trước những lỗi lầm của người khác. Thay vì rêu rao, bàn tán về chuyện không hay của hàng xóm hay người thân, quý vị chọn cách bao dung và giữ kín cho họ. Thay vì quát mắng, trách móc con cháu bằng những lời lẽ nặng nề khi chúng làm sai, quý vị chọn cách dùng lời ái ngữ để bảo ban, khuyên nhủ. Sự nhẫn nhịn trong lời nói này chính là một loại âm đức vô cùng lớn lao. Nó không chỉ giúp gia đình hòa thuận, êm ấm, mà còn tạo ra một môi trường sống đầy thiện lành cho con cháu noi theo. Mỗi khi quý vị định thốt ra một lời nóng giận mà biết kìm nén lại, thì chính lúc đó quý vị đang vun bồi thêm một viên gạch chắc chắn cho lâu đài phước đức của dòng tộc mình. Cách thứ hai, đó chính là bố thí vô úy và giúp đỡ người khác một cách kín đáo. Bố thí không nhất thiết phải là mang thật nhiều tiền bạc cho người nghèo. Phật dạy về bố thí vô úy, tức là giúp người khác vượt qua nỗi sợ hãi, lo âu và tìm lại sự bình an trong tâm hồn. Đối với khán giả lớn tuổi của lời Phật dạy, quý vị có thể thực hiện điều này bằng cách lắng nghe tâm sự của một người bạn đang gặp chuyện buồn, trao cho họ một lời động viên chân thành, hay chia sẻ những kinh nghiệm sống quý báu để họ vững tin hơn. Đặc biệt, hãy học cách giúp đỡ một cách vô danh. Có những vị khán giả kể với tôi rằng họ thường xuyên để dành một ít gạo, một ít tiền lẻ để tặng cho những người có hoàn cảnh khó khăn hơn trong xóm, nhưng tuyệt nhiên không để lại tên tuổi. Họ làm điều đó chỉ vì cái tâm muốn giúp, chứ không vì sự mang ơn. Hành động tay trái làm việc thiện, không để tay phải biết này, chính là cách tích lũy âm đức nhanh nhất và hiệu quả nhất. Khi quý vị giúp người mà không mong cầu sự trả ơn, không cần sự công nhận, thì phước báu ấy sẽ được trời đất ghi nhận và hồi hướng trực tiếp lên vận mệnh của con cháu quý vị. Con cháu của những người có tâm đức như vậy thường đi đâu cũng gặp may mắn, gặp dữ hóa lành, bởi luôn có một nguồn năng lượng thiện lành từ tổ tiên che chở và dẫn đường. Kính thưa quý vị, bước sang phương cách thứ ba trong hành trình tích lũy âm đức, chúng ta sẽ cùng nói về một đức tính vô cùng khó thực hiện, nhưng lại mang lại phước báu vô lượng. Đó chính là nhẫn nhịn trước những thiệt thòi. Trong cuộc đời, ai trong chúng ta cũng đều có lúc cảm thấy bị đối xử bất công, bị người khác lấn lướt hoặc chịu phần thiệt về mình trong các mối quan hệ. Phản ứng tự nhiên của con người là tranh đấu, là đòi lại sự công bằng, là phải phân định đúng sai rõ ràng. Thế nhưng, lời Phật dạy xin chia sẻ với quý vị một góc nhìn khác của bậc trí giả. Chịu thiệt là hưởng phước. Khi quý vị chấp nhận chịu thiệt một chút về quyền lợi vật chất, hoặc nhường nhịn một câu nói trong lúc tranh cãi,
không phải vì quý vị yếu thế hay nhu nhược, mà đó là vì quý vị đang chọn cách tiêu nghiệp và tích đức. Người luôn muốn tranh phần thắng về mình, thực chất là đang tiêu tán phước báu của bản thân qua sự ngạo mạn và tham cầu. Ngược lại, người biết nhẫn nhịn, biết lùi lại một bước, chính là đang âm thầm xây dựng một rào dậu vững chắc, bảo vệ gia đình khỏi những tai ương. Âm đức từ sự nhẫn nhục này rất sâu dày, bởi nó đòi hỏi một sự tu tập tâm tính cực kỳ cao độ. Quý vị hãy tin rằng, những gì quý vị nhường nhịn hôm nay, trời xanh đều thấu hiểu, và Ngài sẽ bù đắp lại cho con cháu quý vị bằng những cơ hội, những sự hanh thông mà tiền bạc không thể mua được. Cách thứ tư, cũng là cái gốc của mọi loại phước đức trên đời, đó chính là đại hiếu với cha mẹ và tổ tiên. Phật dạy rằng, cha mẹ tại tiền như Phật tại thế. Nhiều người đi khắp các chùa chiền, lạy lục khắp các phương để cầu phước báu, nhưng lại quên mất hai vị Phật sống ngay trong chính ngôi nhà mình. Sự hiếu thuận không chỉ nằm ở việc cung phụng thức ăn, quần áo hay tiền bạc. Nó nằm ở thái độ kính trọng, ở sự lắng nghe và thấu hiểu những tâm tư của đấng sinh thành. Đối với khán giả của lời Phật dạy, quý vị có thể đã là những người ông, người bà, nhưng chúng ta vẫn còn cha mẹ già hoặc việc thờ phụng tổ tiên. Tích đức từ lòng hiếu thảo chính là loại âm đức có sức lan tỏa mạnh mẽ nhất đến hậu duệ. Cách quý vị đối xử với cha mẹ mình chính là tấm gương phản chiếu rõ nhất cách con cháu sẽ đối xử với quý vị sau này. Khi quý vị chăm sóc cha mẹ bằng sự tận tâm, không quản ngại khó khăn, quý vị đang gieo một hạt giống lành về sự hiếu đạo vào tâm hồn con trẻ. Một gia đình có truyền thống hiếu thuận thì tự nhiên gia đạo đó sẽ hưng vượng, bởi lòng hiếu chính là khởi đầu của mọi sự may mắn và phước lành trong nhân gian. Phước báu từ sự hiếu thảo không bao giờ mất đi. Nó sẽ che chở cho con cháu quý vị vượt qua những khúc quanh nghiệt ngã của cuộc đời, giúp chúng luôn vững bước trên con đường chân chính. Kính thưa quý vị, chúng ta đã đi qua hơn nửa chặng đường của việc tìm hiểu về âm đức. Bây giờ, lời Phật dạy xin mời quý vị đến với phương cách thứ 5, một điều tưởng chừng như rất nhỏ nhặt nhưng lại quyết định sự thịnh suy của một dòng họ. Đó chính là tiết kiệm phước báu thông qua lối sống giản dị. Nhiều người thường lầm tưởng rằng khi mình có tiền, có của thì mình có quyền hưởng thụ xa hoa, lãng phí. Thế nhưng, trong quan niệm của nhà Phật, mỗi người sinh ra đều có một ngân hàng phước báu giới hạn. Nếu chúng ta chỉ biết tiêu xài, hưởng thụ mà không biết bồi đắp, thì sớm muộn gì kho tàng ấy cũng sẽ cạn kiệt. Tiết kiệm phước báu âm thầm chính là việc quý vị trân trọng từng hạt cơm, từng giọt nước, từng món đồ dùng trong gia đình. Khi quý vị không lãng phí thức ăn, quý vị đang tích đức cho con cháu khỏi cảnh thiếu thốn sau này. Khi quý vị sống giản dị, không chạy theo những phù hoa vật chất, quý vị đang giữ lại nguồn năng lượng, phước lành cho những việc đại sự của gia đình. Người lớn tuổi trong nhà chính là những người giữ túi phước cho cả dòng tộc. Lối sống cần kiệm, chân phương của quý vị không chỉ là tấm gương đạo đức cho con cháu, mà còn là cách để duy trì mạch phước báu không bị đứt đoạn. Hãy nhớ rằng, phước báu giống như nước trong bình. Nếu quý vị cứ múc ra dùng hoài mà không đổ thêm vào, và lại còn làm rò rỉ qua sự lãng phí, thì bình nước sẽ nhanh chóng cạn khô. Sống tiết kiệm chính là cách để bình nước phước đức của gia đình quý vị luôn đầy ắp và trôi chảy đến đời con, đời cháu. Cách thứ 6 để tích lũy âm đức, đó là khuyên người hướng thiện. Đôi khi, chúng ta không có đủ tài chính để giúp đỡ người khác, nhưng chúng ta có trí tuệ và sự trải nghiệm. Dùng lời nói thiện chí để khuyên bảo một người đang lầm đường lạc lối trở về nẻo thiện, giúp một người đang u mê nhận ra lẽ phải, đó chính là loại bố thí cao thượng nhất. Thay vì phán xét,
chê bai những lỗi lầm của người đời. Quý vị hãy dùng lòng từ bi để dẫn dắt họ. Lời Phật dạy tin rằng một lời khuyên đúng lúc có thể cứu vãn cả một đời người và cũng có thể cứu vãn cả một gia đình. Khi quý vị âm thầm gieo những hạt giống thiện lành vào tâm hồn người khác, quý vị đang tạo ra một mạng lưới nhân duyên tốt đẹp xung quanh mình. Phước báu từ việc hướng thiện cho người rất lớn lao, vì nó giúp chuyển hóa nghiệp lực của cả một cộng đồng. Con cháu của những người hay làm việc thiện nguyện về mặt tinh thần như vậy thường sẽ gặp được những người thầy giỏi, những người bạn tốt dẫn dắt trong cuộc đời. Đây chính là sự hồi hướng tự nhiên của nhân quả. Khi quý vị lo cho tiền đồ của người khác, thì trời đất sẽ lo cho tiền đồ của con cháu quý vị. Kính thưa quý vị, phương cách cuối cùng và cũng là đỉnh cao của việc tích lũy âm đức mà lời Phật dạy muốn gửi gắm chính là giữ tâm bình thản trước mọi nghịch cảnh. Cuộc đời không phải lúc nào cũng trải đầy hoa hồng. Có những giai đoạn tai ương bỗng dưng ập đến, gia đình gặp vận hạn, con cái gặp trắc trở, hay chính bản thân quý vị phải đối mặt với bệnh tật, già nua. Thông thường, phản ứng của con người khi gặp nạn là than thân trách phận, oán trời trách đất, hoặc rơi vào tuyệt vọng, khổ đau. Thế nhưng, Phật dạy rằng tâm bình thế giới bình. Khi quý vị đối mặt với nghịch cảnh bằng một thái độ điềm tĩnh, không than vãn, không oán hận, đó chính là lúc quý vị đang tích lũy một lượng âm đức vô cùng mạnh mẽ. Sự im lặng và chịu đựng trong chánh niệm có sức mạnh chuyển hóa nghiệp lực rất lớn. Mỗi lời than vãn là một lần quý vị làm hao tổn phước báu. Mỗi sự oán trách là một lần quý vị đẩy những duyên lành ra xa khỏi gia đình mình. Quý vị khán giả lớn tuổi thân mến, trong gia đình, quý vị chính là trụ cột tinh thần, là trấn gia chi bảo. Khi sóng gió xảy ra, nếu quý vị vẫn giữ được sự bình tĩnh, vẫn vững tin vào nhân quả và tiếp tục sống thiện lành, thì sự bình an đó sẽ lan tỏa sang con cháu. Chính thái độ sống tùy duyên mà bất biến này giúp quý vị tiêu trừ những nghiệp xấu từ quá khứ một cách nhanh nhất. Khi nghiệp cũ đã trả xong mà quý vị không tạo thêm nghiệp mới thông qua sự oán hận, thì phước báu sẽ tự nhiên sinh khởi. Tích đức từ sự bình thản trước nghịch cảnh chính là cách quý vị bảo vệ con cháu khỏi những tác động tiêu cực của vận hạn. Người có tâm thái an nhiên giữa dòng đời biến động sẽ tạo ra một từ trường thiện lành, giúp hóa giải những xung đột và mang lại sự ổn định cho gia đạo. Đây là loại âm đức thầm lặng nhất, vì không ai thấy quý vị đang chiến đấu với chính nỗi đau của mình như thế nào, nhưng kết quả của nó lại vô cùng rạng rỡ. Con cháu của người có tâm đức như vậy thường có bản lĩnh vững vàng, không dễ bị gục ngã trước khó khăn và luôn tìm thấy lối thoát trong những tình huống bế tắc nhất của cuộc đời. Kính thưa quý vị hữu duyên, sau khi đã hiểu về 7 phương cách tích đức âm thầm, điều quan trọng nhất là làm sao để chuyển hóa những năng lượng thiện lành đó thành sự bảo hộ trực tiếp cho con cháu. Nhiều quý vị thường hỏi lời Phật dạy rằng: tôi làm việc thiện, tôi tu tập, nhưng làm sao để con cháu tôi thực sự được hưởng phước? Câu trả lời nằm ở 2 chữ: hồi hướng. Hồi hướng có nghĩa là quý vị không giữ lại phước báu cho riêng mình, mà nguyện đem toàn bộ công đức ấy để trang nghiêm cho vận mệnh của người thân, của gia đình và chúng sinh. Đối với các bậc cao niên, việc thực hành hồi hướng mỗi ngày chính là sợi dây tâm linh bền chặt nhất để che chở cho con cái, dù chúng đang ở xa hay ở gần. Quý vị không cần phải làm điều gì quá cầu kỳ hay tốn kém. Mỗi tối, trước khi đi ngủ, hoặc sau khi thắp nén hương lên bàn thờ tổ tiên, quý vị hãy dành ra khoảng 5 đến 10 phút để tĩnh tâm. Hãy ngồi thật yên, giữ hơi thở nhẹ nhàng và chắp tay thật thành kính. Quý vị có thể đọc những lời khấn nguyện giản dị từ tận đáy lòng mình. Ví dụ như: con tên là tên của bạn,
Hôm nay con đã làm được những việc thiện lành này. Con xin nguyện đem tất cả công đức ấy hồi hướng cho tổ tiên, cha mẹ và đặc biệt là cho con cháu của con. Nguyện cầu cho chúng được tiêu trừ nghiệp chướng, trí tuệ sáng suốt, biết lánh dữ làm lành và luôn gặp được nhân duyên tốt đẹp trong cuộc đời. Lời Phật dạy muốn nhắc nhở quý vị rằng sức mạnh của lời hồi hướng nằm ở sự thành tâm, chứ không nằm ở số lượng chữ nghĩa. Khi quý vị hồi hướng bằng lòng từ bi vô điều kiện, năng lượng ấy sẽ xuyên thấu mọi không gian để đến với con cháu. Nó giống như việc quý vị thắp sáng một ngọn đèn trong đêm tối. Ánh sáng ấy không chỉ soi rọi cho quý vị, mà còn chỉ đường dẫn lối cho những người thân yêu không bị lạc bước. Bên cạnh đó, quý vị cũng có thể duy trì thói quen đọc một bài kinh ngắn như Kinh Phổ Môn hoặc Kinh Di Đà, hay đơn giản là niệm danh hiệu Nam Mô A Di Đà Phật hoặc Nam Mô Đại Bi Quán Thế Âm Bồ Tát. Mỗi câu niệm Phật chính là một hạt giống lành, mỗi lời hồi hướng chính là một giọt nước cam lộ tưới tẩm cho cây phước đức của gia đạo ngày càng xanh tốt, hưng vượng. Hãy kiên trì thực hành điều này mỗi ngày như một hơi thở. Quý vị sẽ thấy sự chuyển hóa kỳ diệu không chỉ trong tâm hồn mình, mà còn trong cả thái độ và vận mệnh của con cháu. Sự hiển đạt của con trẻ không chỉ đến từ sự nỗ lực của bản thân chúng, mà còn được nâng đỡ bởi đôi cánh phước đức âm thầm mà quý vị đang miệt mài dệt nên mỗi ngày. Kính thưa quý vị hữu duyên, chúng ta đã cùng nhau đi qua một hành trình tâm linh đầy ý nghĩa về việc tích lũy âm đức. Qua những chia sẻ vừa rồi, lời Phật dạy hy vọng quý vị đã nhận ra rằng phước báu không phải là thứ gì đó quá xa xôi hay khó tìm. Nó không nhất thiết phải đổi bằng thật nhiều tiền bạc hay những chuyến hành hương vạn dặm. Phước báu nằm ngay trong hơi thở, trong từng lời nói ái ngữ, trong sự nhẫn nhịn thầm lặng và trong tấm lòng hiếu thảo mà quý vị dành cho đấng sinh thành. Âm đức giống như một mạch nước ngầm, dù không nhìn thấy bằng mắt thường, nhưng lại âm thầm tưới mát và nuôi dưỡng cả một vùng đất rộng lớn. Khi quý vị chọn lối sống tích đức âm thầm, quý vị đang gieo xuống đất những hạt giống của sự bình an và thịnh vượng bền vững nhất. Có thể hôm nay, những việc thiện nhỏ bé quý vị làm chưa mang lại kết quả ngay lập tức. Thế nhưng, luật nhân quả của đất trời vốn dĩ rất công minh, không bao giờ sai chạy một ly. Mọi sự hy sinh, mọi lòng tốt kín đáo của quý vị đều được ghi chép vào cuốn sổ thiên tạo của nhân gian, để rồi một ngày nào đó, nó sẽ nở hoa kết trái trên chính cuộc đời của con cháu quý vị. Lời Phật dạy mong rằng, mỗi quý vị sau khi nghe xong bài chia sẻ này, sẽ tìm thấy cho mình một sự an lạc tự tại trong tâm hồn. Đừng quá lo lắng về tương lai của con cháu, cũng đừng quá muộn phiền về những thói đời bạc bẽo. Hãy cứ sống trọn vẹn với thiện tâm, hãy cứ miệt mài bồi đắp cho cái gốc đạo đức của gia đình mình thêm vững chãi. Khi cái gốc đã sâu, cái rễ đã mạnh, thì dù phong ba bão táp có lớn đến đâu, cây đại thụ gia đình của quý vị vẫn sẽ đứng vững và vươn cao. Trước khi khép lại chương trình hôm nay, lời Phật dạy xin kính chúc quý vị và gia quyến luôn được sống trong ánh hào quang của 10 phương chư Phật. Chúc cho các bậc cao niên luôn thân tâm an lạc, trí tuệ minh mẫn, là chỗ dựa tinh thần vững chắc cho con cháu. Chúc cho gia đạo của quý vị luôn ấm êm, hưng vượng, con cháu hiếu hiền, hiển đạt và luôn gặp được những duyên lành trong cuộc sống. Nếu quý vị thấy những chia sẻ này có ích, xin hãy cùng lan tỏa những lời dạy này đến với người thân và bạn bè, để chúng ta cùng nhau xây dựng một cộng đồng thiện lành và đầy ắp phước báu. Cảm ơn quý vị đã lắng nghe và đồng hành cùng lời Phật dạy. Nam Mô A Di Đà Phật.